toàn cảnh đám cưới tái hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong làm cả cộng đồng mạng nổ tung. Vì hạnh phúc, sáng ngày hôm ấy, tất cả các trang mạng xã hội Trung Quốc đều cùng nổ tung với một dòng tin ngắn ngủi: Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ tổ chức lễ cưới tái hôn vào ngày 18 tháng 10 tại Hồ Tây, Hàng Châu. Không ai tin vào mắt mình, một dòng tin chưa đầy 30 chữ, nhưng khiến cả Weibo, Douyin, YouTube, các diễn đàn quốc tế đồng loạt quá tải, bởi vì ai cũng biết họ từng là vợ chồng, từng chia tay trong im lặng, từng khiến hàng triệu người tiếc nuối, và bây giờ họ lại chọn quay về bên nhau như một phép màu có thật giữa đời thường. Các fan bật khóc, truyền thông bàng hoàng, và cả những người từng nghi ngờ tình yêu này đều phải thừa nhận, hóa ra có những người sinh ra là để tìm lại nhau, dù có lạc mất bao lần. Những hàng cây ven hồ nhuộm vàng trong nắng nhẹ, mặt nước phản chiếu bầu trời trong veo. Nơi đó, khu biệt thự cổ bên bờ hồ Tây được trang hoàng suốt 10 ngày chỉ để chuẩn bị cho đám cưới của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Không có phóng viên chen lấn, không có sân khấu hoành tráng, chỉ có ánh sáng tự nhiên, tiếng nhạc du dương và mùi hoa trà mi, loài hoa mà Lệ Dĩnh từng nói là biểu tượng của tình yêu không bao giờ tàn. Thiệp mời chỉ gửi cho 80 người, toàn là bạn thân, người trong gia đình và ekip đã đồng hành với họ suốt nhiều năm. Trên tấm thiệp cưới in dòng chữ viết tay: chúng ta không còn là câu chuyện cũ, mà là khởi đầu mới của nhau. Lệ Dĩnh và Thiệu Phong. Chiều hôm đó, khi tiếng đàn violin vang lên, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện. Cô mặc chiếc váy cưới trắng tinh khiết, dáng váy dài như dải sương sớm, được thiết kế riêng bởi một nhà mốt Pháp. Trên tóc là chiếc vương miện nhỏ đính ngọc trai, biểu tượng của sự thanh tao, giản dị. Không ai dám thở mạnh khi cô bước ra, cả không gian như ngưng đọng. Ánh nắng hoàng hôn chiếu lên gương mặt cô, khiến cô rực sáng như một nàng công chúa bước ra từ cổ tích. Phùng Thiệu Phong đứng chờ ở cuối lối đi, anh mặc bộ vest màu ngà, ánh mắt không rời khỏi cô một giây. Khi cô tiến lại gần, anh khẽ mỉm cười, nụ cười ấy run nhẹ, như thể bao năm qua anh chỉ chờ đúng giây phút này. Em đến rồi, anh nói nhỏ. Vâng, em đến rồi, cô đáp, mắt long lanh. Hai người nắm tay nhau, giữa tiếng nhạc du dương và ánh hoàng hôn rơi trên mặt hồ. Không có cha xứ, không có nghi lễ tôn giáo rườm rà. Lễ cưới diễn ra đơn giản nhưng xúc động, cả hai đứng giữa vòng hoa trắng. Trước mặt là con trai nhỏ bé Phùng Tư, nay đã 6 tuổi, chính là chứng nhân tình yêu của cha mẹ. Cậu bé cười, nắm tay bố mẹ, nói rõ ràng con chúc bố mẹ không bao giờ xa nhau nữa. Giây phút ấy, mọi người vỗ tay và Triệu Lệ Dĩnh bật khóc. Cô nắm tay Phùng Thiệu Phong thật chặt, nước mắt rơi xuống làn váy trắng, giọng run run: năm đó, chúng ta rời xa vì sợ tổn thương nhau. Hôm nay, chúng ta quay lại vì đã học được cách yêu thật lòng. Anh đáp, giọng trầm ấm: anh đã từng đánh mất em một lần, và anh biết, đời này không thể để điều đó xảy ra lần nữa. Không có lời hứa vĩnh viễn, chỉ có ánh mắt chứa cả sự trưởng thành, bao dung và yêu thương. Tiệc cưới được tổ chức ngay bên hồ, những chiếc bàn dài phủ khăn trắng, ghế gỗ mộc mạc, đèn lồng giấy treo khắp nơi. Mọi thứ giản đơn nhưng tinh tế đến từng chi tiết, không khí tràn ngập tiếng cười, nhạc du dương và hương hoa thoang thoảng. Bạn bè của họ Dương Mịch, Đặng Luân, Lưu Thi Thi, Hồ Ca, Vương Nhất Bác đều có mặt. Khi DJ đổi sang bản nhạc Lớp Yêu Mau X Day, Phùng Thiệu Phong kéo tay vợ ra giữa sàn gỗ, thì thầm: hãy để anh dẫn em nhảy. Như ngày đầu tiên. Cô cười khẽ: nhưng em từng dẫm chân anh đấy. Thì lần này anh dẫm lại, anh nói. Cả hai bật cười. Điệu van bắt đầu, cô tựa đầu lên vai anh, mắt khẽ nhắm lại, còn anh chỉ im lặng, giữ chặt cô như thể cả thế giới đang tan biến quanh mình. Đúng 8 giờ tối, pháo hoa rực sáng trên bầu trời Hồ Tây, hàng ngàn ánh sáng phản chiếu trên mặt nước, lung linh như dải ngân hà. Triệu Lệ Dĩnh ngước nhìn bầu trời, đôi mắt ngập tràn xúc động. Hôm nay, em cảm thấy như đang mơ. Phùng Thiệu Phong siết tay cô, khẽ nói: không, đây là thật, và anh hứa sẽ biến giấc mơ này thành mỗi ngày của em. Máy quay ghi lại khoảnh khắc ấy khi anh hôn lên trán cô, giữa nền pháo hoa nổ rực trời. Một tấm ảnh duy nhất, không cần chỉnh sửa, trở thành biểu tượng của đám cưới thế kỷ trong làng giải trí Hoa ngữ. Sau khi khách ra về, chỉ còn lại hai người ngồi trên bậc thềm bên hồ. Cô tháo giày, vén váy, để đôi chân chạm vào mặt nước lạnh. Anh có nhớ lần đầu tiên mình quay chung phim không? Cô hỏi. Nhớ chứ, em không chịu nhìn anh vì bảo anh diễn quá thật. Lúc đó em ngại. Cô cười. Còn giờ thì em chỉ muốn được nhìn anh mãi. Phùng Thiệu Phong không nói gì, chỉ lặng lẽ kéo cô vào lòng. Gió đêm thổi nhẹ, mặt nước lăn tăn, và trong khoảnh khắc đó, mọi vết thương quá khứ dường như được gột rửa hết. Trời Hàng Châu nắng nhẹ, sương sớm còn đọng trên cánh hoa. Phòng tân hôn mở cửa, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong chiếc áo lụa trắng, tóc buộc nhẹ, tay cầm tách trà nóng. Phùng Thiệu Phong đang đọc báo, ngẩng lên nhìn cô. Em dậy sớm thế? Không ngủ được, em sợ mình vẫn đang nằm mơ. Anh cười, kéo cô lại gần. Nếu là mơ thì đừng tỉnh dậy. Cô ngồi cạnh anh, dựa vai, bình yên đến lạ. Ngoài kia, hàng cây khẽ lay, tiếng chim ríu rít, và ánh nắng phủ lên hai người nhẹ như một bức tranh cổ tích có thật. Sau đám cưới, cặp đôi quyết định không tổ chức họp báo, không trả lời truyền thông.
chỉ một bức ảnh đăng trên Weibo, với dòng chú thích duy nhất cảm ơn vì đã chờ chúng tôi trở về. Lệ Dĩnh và Thiệu Phong, bức ảnh đạt hơn 2 tỷ lượt xem trong 24 giờ, phá vỡ mọi kỷ lục. Người hâm mộ khắp nơi gửi lời chúc tình yêu thật không cần ồn ào, chỉ cần một cái nắm tay là đủ. Cảm ơn vì đã tin vào nhau, dù cả thế giới từng nghi ngờ. Trong một buổi phỏng vấn hiếm hoi sau đó, Triệu Lệ Dĩnh nói nhẹ nhàng, không có cuộc hôn nhân nào hoàn hảo, chỉ có hai người học cách không buông tay. Còn Phùng Thiệu Phong nhìn vợ, mỉm cười, ngày cưới, khi em bước về phía anh đã hiểu cả đời này, anh chỉ cần giây phút ấy là đủ. Họ không còn cần chứng minh điều gì, vì họ đã đi qua chia ly, hiểu rõ giá trị của việc được ở lại bên nhau. Đám cưới ấy không chỉ là một buổi lễ, mà là sự tái sinh của hai tâm hồn, một câu chuyện tình có thật, giản dị, nhưng khiến cả đất nước im lặng vì xúc động. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong họ đã từng yêu, từng mất rồi lại tìm thấy nhau giữa thế giới ồn ào, và chính trong khoảnh khắc tái hôn ấy, họ đã chứng minh rằng khi tình yêu là thật, thời gian không thể làm nó phai mờ, chỉ khiến nó trưởng thành hơn. 3 ngày sau đám cưới, giữa lúc truyền thông Trung Quốc vẫn còn sục sôi với những bức ảnh hiếm hoi về cặp đôi thế kỷ, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong âm thầm lên máy bay riêng rời khỏi Hàng Châu, không họp báo, không chia sẻ, chỉ có quản lý thân thiết, một trợ lý và chiếc vali nhỏ. Máy bay rời đường băng lúc nửa đêm, trên bầu trời, thành phố phía dưới dần thu nhỏ lại, ánh đèn trở thành những hạt kim cương lung linh. Triệu Lệ Dĩnh tựa đầu vào vai Phùng Thiệu Phong, khẽ nói, mình đi thật sao? Anh cười, nắm tay cô, lần này, không còn là chạy trốn, mà là đi tìm hạnh phúc bên ngoài. Màn đêm trải dài vô tận, tiếng động cơ đều đặn, và chỉ còn lại hai người như thể thế giới này chỉ thuộc về họ. Paris đón họ bằng bầu trời xám dịu và hương cà phê thơm nồng. Không ai nhận ra họ khi bước ra khỏi sân bay Charles de Gaulle, cả hai đều đội mũ, đeo kính, trông như những đôi tình nhân bình thường. Xe dừng trước một khách sạn cổ nằm gần sông Seine, nơi đây từng đón nhiều đôi uyên ương nổi tiếng, nhưng lần này chỉ có họ sống vài ngày như người bình thường, không danh tiếng, không ống kính. Phòng của họ hướng ra tháp Eiffel, buổi sáng, nắng chiếu qua cửa sổ, phản chiếu lên làn tóc Lệ Dĩnh, khiến cô trông như thiên thần. Phùng Thiệu Phong khẽ nói, anh từng nghĩ, nếu có kiếp sau, anh vẫn sẽ tìm em ở Paris. Cô đáp nhẹ, vậy sao không đợi kiếp sau, sao lại là bây giờ? Anh nhìn cô, cười, vì anh không thể chờ lâu đến thế. Hai người không đến những nơi xa hoa, cũng không cần người hộ tống. Mỗi sáng, họ đi dạo dọc sông Seine, ăn bánh croissant nóng, uống một phê sữa trong quán nhỏ nép mình dưới tán cây rẻ. Triệu Lệ Dĩnh thích ngắm tranh trong bảo tàng Orsay, nơi có những bức họa của Monet, Renoir, Degas. Cô đứng thật lâu trước bức Woman with a Parasol, khẽ nói, em thấy người phụ nữ này giống như mình ngày xưa chạy trong gió, không biết mình đang tìm gì. Phùng Thiệu Phong nhìn cô, thì thầm, còn bây giờ, em đã tìm thấy. Họ cùng đi chợ hoa, mua bó hồng trắng, chiều đến, ngồi bên bờ sông, ngắm mặt nước lăn tăn và chơi đùa cùng bồ câu. Không còn ánh đèn sân khấu, không còn áp lực, chỉ còn lại hai người yêu nhau thật lòng sau bao năm sóng gió. Một buổi tối, họ đến đồi Montmartre, nơi nhìn toàn cảnh thành phố Paris rực rỡ ánh đèn. Trên con phố nhỏ, tiếng nhạc acoustic vang lên, người dân cười nói và không khí tràn ngập tình yêu. Phùng Thiệu Phong kéo Triệu Lệ Dĩnh vào vòng tay, thì thầm, Lệ Dĩnh, em có nhớ ngày mình quay Minh Lan chuyện không? Lúc đó anh đã yêu em thật rồi. Cô bật cười, em biết chứ, anh giấu đâu có khéo. Thế còn em cũng yêu anh, chỉ là, khi đó, em chưa dám nói. Tiếng đàn vang lên khúc La Vie en Rose, hai người nắm tay nhau nhảy giữa phố, ánh đèn phản chiếu trong mắt họ như hai ngôi sao nhỏ. Người dân quanh đó không nhận ra họ là minh tinh, chỉ thấy một đôi vợ chồng trẻ đang yêu say đắm giữa thành phố tình yêu. Ngày thứ ba, bé Phùng Tư con trai họ được quản lý đưa từ Trung Quốc sang. Khi cậu bé chạy vào vòng tay mẹ, Triệu Lệ Dĩnh òa khóc. Cả gia đình ba người cùng đi Disneyland Paris, cùng chơi tàu lượn, cùng chụp ảnh dưới lâu đài công chúa. Phùng Thiệu Phong bế con trai lên vai, chỉ vào pháo hoa rực rỡ trên trời. Con thấy không, bố mẹ từng xa nhau, nhưng tình yêu thì không bao giờ tát. Bé trai đáp ngây thơ, con thích cả hai ở bên nhau, vì khi đó, con thấy nhà mình sáng nhất. Giây phút ấy, Triệu Lệ Dĩnh khẽ lau nước mắt, không phải vì buồn mà vì cô biết, hạnh phúc thật sự không ồn ào, chỉ cần những người mình yêu ở cạnh bên. Đêm cuối ở Paris, họ lên du thuyền trên sông Seine, thành phố chìm trong ánh vàng, gió nhẹ thổi qua, tiếng sóng vỗ nhẹ nhẹ dưới mạn thuyền. Phùng Thiệu Phong rút từ túi áo ra một chiếc hộp nhỏ, bên trong là 2 chiếc nhẫn bạc, khắc dòng chữ To Love is to Return. Anh nói khẽ, anh không tặng nhẫn cưới đắt tiền, vì tình yêu của chúng ta không cần phô trương. Anh chỉ muốn khắc điều này để em nhớ tình yêu thật sự luôn tìm đường quay lại. Triệu Lệ Dĩnh im lặng, nắm tay anh, mắt ngấn nước. Em chưa từng nghĩ mình sẽ có ngày này, anh cũng vậy, nhưng có lẽ định mệnh chưa bao giờ rời bỏ chúng ta. Họ trao nhau nụ hôn dưới ánh trăng Paris, tiếng sóng, tiếng đàn và tiếng lòng hòa vào nhau như một bản giao hưởng cuối cùng của hai kẻ từng lạc nhau, nay lại tìm thấy nhau lần nữa. Sáng hôm sau,
Họ rời Paris trong lặng lẽ, không ai biết, không ai chụp được bức ảnh nào, chỉ có tờ giấy nhỏ mà Triệu Lệ Dĩnh để lại trong cuốn sổ của khách sạn. Cảm ơn Paris, cảm ơn vì đã giúp chúng tôi tin rằng tình yêu thật sự có thể tái sinh. Máy bay cất cánh, thành phố tình yêu dần khuất xa. Phùng Thiệu Phong nắm tay cô, ánh mắt dịu dàng. Lần này, anh sẽ không để em đi đâu nữa. Cô mỉm cười, vì em cũng chẳng muốn đi đâu nữa. Khi họ trở về Trung Quốc, truyền thông chỉ biết rằng cả hai đang nghỉ dưỡng tại châu Âu. Không ai biết về những ngày ấm áp nơi Paris, những cái nắm tay giữa phố, những nụ cười chân thật. Nhưng đối với họ, tuần trăng mật ấy là một khởi đầu mới, không phải của hai ngôi sao, mà của hai con người biết yêu, biết tha thứ, và biết giữ lấy điều quan trọng nhất, gia đình. Chúng ta từng lạc nhau giữa thế giới ồn ào, nhưng Paris đã dạy chúng ta rằng khi tình yêu là thật, mọi con đường đều dẫn về cùng một người. Một tình yêu không cần ồn ào, chỉ cần chân thành, và có lẽ chính Paris sẽ mãi là nơi ghi dấu tuần trăng mật của những linh hồn từng lạc mất nhau, rồi lại tìm thấy ánh sáng trong nhau.